Coppella annoidi là một loài cá nhỏ được tìm thấy ở Nam Mỹ, nơi chúng xuất hiện trong các hệ thống sông từ Orinoco đến sông Amazon. Đây là loài cá nước ngọt nhiệt đới thuộc họ cá bút chì. Ngoài cái tên Coppella annoidi, loài cá này còn được gọi với cái tên khác là cá nhảy. Cá nhảy có cơ thể mảnh mai với chiều dài thân trung bình từ 3 đến 4 cm, miệng tương đối lớn và hơi hếch, răng khá nhọn. Trên vây lưng xuất hiện một đốm đen và một đường sẫm màu kéo dài từ mõm đến mắt. Loài cá này dường như không có đường bên. Cá nhảy sinh sống ở tầng trên gần mặt nước. Chúng được tìm thấy tại các con suối cạn, trong các nhánh phụ, đầm lầy và cả những vùng đất ngập nước. Tuy nhiên, có vẻ môi trường được yêu thích nhất của loài cá nhỏ này là những nơi có một lượng lớn thảm thực vật bên sông và nước, thường có màu trà nhạt. Màu nước này có được chủ yếu do sự phân hủy các chất hữu cơ. Cá nhảy ăn các loài động vật giáp xác nhỏ, động vật không xương sống như giun, nhất là các loài côn trùng nhỏ bị rơi xuống mặt nước. Sinh sản. Loài cá nhỏ này có một cách sinh sản vô cùng khác thường với những con cá đực chăm sóc trứng. Vào mùa sinh sản, cá đực chọn một vị trí thích hợp, nơi có những tán lá nhỏ nhô cao trên mặt nước. Khi đã thu hút được một con cá cái đến vị trí mong muốn, lúc này cả hai sẽ đồng thời nhảy lên khỏi mặt nước và cùng nhau phóng lên một chiếc lá. Cả hai cố gắng bám vào bề mặt lá trong khoảng tối đa 10 giây. Tại đây, cá cái sẽ đẻ đợt đầu tiên với số lượng từ 6 đến 10 trứng. Và trứng sẽ được cá đực thụ tinh ngay lập tức, trước khi cả hai rơi trở lại với nước. Những lứa trứng tiếp theo cũng được diễn ra theo cách tương tự, cho đến khi cá cái hết trứng. Và trong một mùa sinh sản, số lượng có thể lên đến từ 100 đến 200 trứng. Sau khi đẻ xong, cá đực sẽ ở lại nơi đây và thường xuyên dùng đuôi hất tung nước lên lá để giữ ẩm cho trứng. Mỗi giờ, cá đực có thể thực hiện hành vi hất nước lên lá đến 38 lần. Và công việc này sẽ giảm hoặc dừng lại khi trời tối. Những con cá con sẽ nhanh chóng nở ra sau từ 36 đến 72 giờ. Khi nở, cá con sẽ nương theo những giọt nước được hất lên bởi cá đực và rồi sau đó rơi xuống nước. Cá nhảy có tuổi thọ trung bình từ 3 đến 5 năm.